quay nè. Phương nói đi. Phương nói đi. Ông ba thì thúi nó. Em bỏ 2-3 ton. Em không rơi dưới 3 ton. Đúng rồi. Em bỏ 3 ton. Thúi. Đúng rồi. Thúi. Ngày nào là thúi? Ông ba Phương. Ông ba lịch thúi thì làm sao? Ông ba lịch thúi thì làm sao? Che mũi ha. Dạ. Che mũi đi. Mẹ. Hiểu không? Ông ba lịch thúi thì mình không chơi với ông ba nữa. Mình không chơi với Phương nữa. Phương gì? Phương dịch thúi. Rồi ai được thúi nữa? Ông ba gì? Ông ba dịch thúi. Ôi nè. Ôi nè, ôi nè.